Sân số 5, đôi nam C Hòa Phúc Nguyễn Tiến Tùng gặp Hùng Nguyễn Đức Phạm. Sân số 5, Hòa Phúc Nguyễn Tiến Tùng, Hùng Nguyễn Đức Phạm. Sân số 5. Các vận động viên lưu ý đôi nam C và đôi nam D vòng bảng đánh đến 15 điểm, cách 2 tối đa 21. Đôi nam C, đôi nam D đánh đến 15 điểm vòng bảng, 15 điểm.